Xin kính chào tất cả anh em trong nghề nhôm kính. Ngày hôm nay công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam xin giới thiệu với tất cả anh em trong nghề nhôm kính một sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu 05SX thế hệ mới nhất của tháng 7 năm 2019. Máy cắt nhôm hai đầu một trong sản phẩm bán chạy nhất thị trường Việt Nam. Và đây là một sản phẩm được rất nhiều các khách hàng tin tưởng và sử dụng, đặc biệt cho các bác trong nghề mới bước vào nghề. Đấy, với số vốn của mình ít ỏi có thể đầu tư với cái sản phẩm này thì rất là hợp lý cho tất cả anh em. Và đối với sản phẩm này thì tôi sẽ giới thiệu chi tiết cho anh em trong nghề để anh em hiểu hơn về công dụng tính năng của sản phẩm thế hệ mới nhất này. Và một trong sản phẩm mà công ty tôi bán chạy nhất của năm 2018. Và một trong sản phẩm mà chúng tôi phân phối khắp 63 tỉnh thành của Việt Nam. Vâng, đối với sản phẩm 05 thế hệ mới này thì đang hiện tại sử dụng là lưỡi cắt đường kính là 405. Lưỡi cắt của hãng RND, một trong sản phẩm là thương hiệu là công nghệ của Đức. Và đối với sản phẩm này thì là motor một đầu máy là sử dụng là 1,5 kW, hai đầu máy là tổng thể là 3 kW. Và đối với sản phẩm này thì cắt được tất cả các loại nhôm như kiểu là Việt Pháp, PMA hay Sinh Pha là chính hãng là dày 1Ni8, 2Ni là cũng đều cắt được hết. Và anh em trong nghề có thể là với mức độ công việc của mình vừa phải thì có thể đầu tư thằng này thì rất là hợp lý. Và đối với sản phẩm này thì là về hình thức bên ngoài, tất cả tổng thể là thân máy là được thiết kế là niền khối, niền thân niền khối đấy ạ. Vâng, giống như kiểu máy cắt hai đầu 08 là niền thân, vì thế là máy nó rất là đầm chắc chắn. Và đối với hệ thống là máy đây thì là đầu máy bên trái kia là nó đầu máy cố định, đầu máy bên phải này là chúng ta có thể di chuyển là trượt trên hai đường ray được. Chúng ta muốn di chuyển đầu máy số 2 này thì thứ nhất là chúng ta sẽ là mở chốt hãm hơi đây ra này. Đấy, và chúng ta sẽ di chuyển chúng ta sẽ nhìn kim chỉ thước ở đây. Thì đúng vị trí chúng ta muốn cắt rồi thì chúng ta chỉ cần ấn nút hãm hơi này thôi. Đấy là đầu máy số 2 này tự động là sẽ chốt lại, sẽ cố định lại và chúng ta đưa nhôm vào cắt. Vì thế thao tác nó rất là tiện. Có hãm tay ở đây nhưng mà chúng ta không cần sử dụng hãm tay này. Dạ vâng, thì đối với sản phẩm này thì là sẽ cắt được hai góc. Thứ nhất chúng ta đang quan sát ở đây là đang góc là 45 độ. Và ngoài ra chúng ta muốn cắt ở vị trí 90 độ là chúng ta chỉ cần vặn nút cho bàn điều khiển này thôi. Đây là chúng ta vặn nút là tự động là đầu máy sẽ chuyển về 90. Đấy, bên này cũng vậy, là vặn nút là tự động chuyển về 90. Máy sẽ cắt được hai góc, một góc 45, một góc 90. Dạ vâng, đối với sản phẩm này thì tất cả nó có hai bít tông kẹp phôi, bít tông của nó rất là to chắc chắn. Và tất cả là hai bên đầu máy chúng tôi là đều thiết kế là hai cái máng trượt DC. Đấy, ví dụ hiện tại đang góc 90 độ này, máng trượt DC rất là dốc. Đấy, khi cắt ra DC là tự động là trượt ra ngoài luôn, thoát phôi ra. Hay ngoài ra vị trí là khi chuyển góc 45 độ này, đấy chúng ta quan sát, đấy là cũng đều có máng trượt hết. Và đây là một số sản phẩm mà chúng tôi cải tiến rất là nhiều. Một số dòng hàng bên khác thì có thể người ta thiết kế là cái máng trượt khi vị trí 45 độ là phẳng luôn. Là thế là khi cắt ra DC rất hay bị cuốn vào gầm và ngoài ra là rất là hay bị vỡ cái mặt bích này. Còn tôi thiết kế máng trượt ra nó rất là ổn định cho hệ thống lưỡi cắt cũng như là mặt bích. Tiếp theo thì là đó sự cải tiến hơn nữa, đó là về vấn đề hệ thống bàn điều khiển. Bàn điều khiển này thì chúng tôi thiết kế là đều trượt đi trượt lại được, giống máy cắt hai đầu 08. Một số dòng hàng rẻ và dòng hàng đời cũ ấy, thì bàn điều khiển sẽ gắn cố định vào đầu máy số 2 luôn. Vì thế là mỗi lần chúng ta thao tác là nó rất là khó. Còn bàn điều khiển này thiết kế ở giữa hai đầu máy, chúng ta có thể thao tác và quan sát giữa hai đầu máy rất là thuận tiện. Và tiếp theo, sự cải tiến tiếp theo nó là về vấn đề là cái giá đỡ nhôm ạ. Vâng, một số cái dòng hàng rẻ là sẽ không có giá đỡ nhôm này. Và dòng hàng này thì chúng tôi thiết kế thêm cái giá đỡ nhôm có hai con năn. Đấy, để chúng ta đưa nhôm vào nó cân bằng, nó phẳng. Và ngoài ra thì thao tác nó sẽ chuẩn xác hơn. Rồi hệ thống là giá đỡ nhôm đằng sau ấy nữa là sẽ có hai giá đỡ nhôm. Một số dòng hàng rẻ là chỉ có một giá đỡ nhôm thôi ạ, nên người ta cắt bỏ dần dần chi tiết đi. Đấy, đối với dòng hàng cao cấp tôi là có hai giá đỡ nhôm này. Và ngoài ra đối với sản phẩm của chúng tôi thì tất cả các máy đây thì nó đều có chế độ phun dầu tự động. Là dầu làm mát sẽ được hút lên là phun tự động trực tiếp vào lưỡi để làm mát lưỡi và tăng tuổi thọ cho lưỡi. Hệ thống máy thì là sử dụng là đường ray trượt là phi là 32, đường ray đặc và đường ray đều thiết kế nằm bệt trên thân máy luôn. Vì thế là rất là ổn định cho hệ thống là khung sườn vệ máy. Máy cắt thì rất là êm ái, không bị rung nắc. Và tiếp theo chúng ta quan sát về hệ thống là điện bên trong đây. Hệ thống điện thì là rất an toàn. Đấy, thứ nhất là có một con chống đò pha này. Hệ thống chạy điện 3 pha thì nếu không có con này thì motor bị quay ngược thì là cắt ra hỏng nước hỏng nhôm. Thứ hai là có át tổng này. Thứ ba là cầu chì. Và thứ tư đây là hai con cục khởi của hai motor đầu máy. Và bên đây đó là hệ thống là cục hít, cục khởi để đóng lệnh mở lệnh hơi. Và tiếp theo chúng ta quan sát về phía đường sau máy. Đường sau máy đây ạ, thì là máy này thì là sẽ có hai bít tông để đẩy lưỡi. Một bít tông khí này
Đấy, và ngoài ra một bít tông dầu, có bít tông dầu hỗ trợ lưỡi đẩy ra sẽ êm hơn, là tịnh tiến dần đều. Khi chúng ta cắt thì không bao giờ bị giật và không bao giờ là có bị ba viên luôn. Và ngoài ra đây là hệ thống là bít tông đẩy góc. Chúng ta muốn cắt 45-90 chỉ cần thao tác trên bàn điều khiển là tự động bít tông này là nhận lệnh là chuyển góc về đúng vị trí chúng ta yêu cầu. Đấy, đây là hệ thống là ca đường dầu. Ca đường dầu này rất là an toàn, không bao giờ mặt nhôm là có thể là vào được. Một số cái loại ca màu đỏ thứ mặt nhôm rất hay vào. Rồi hệ thống cốc lọc không khí để lọc bỏ tất cả bụi bẩn hơi nước, đảm bảo cho bít tông hoạt động ổn định lâu dài. Vâng, đây là tổng thể hình thức là máy cắt nhôm 2 đầu 05 đấy ạ. Tổng thể con máy này là nó dài là 4m2 và trọng lượng của nó thì xấp xỉ lên tới khoảng tầm hơn 600 cân. Máy rất là đầm chắc chắn. Nó rất hợp với anh em mới vào nghề, kinh tế khó khăn hạn hẹp thì đầu tư dòng hàng này rất hợp lý. Khi anh em lấy thì chúng tôi sẽ là có xe cẩu vận chuyển vào tận xưởng cho anh em, kỹ thuật về lắp đặt miễn phí và ngoài ra bảo hành 2 năm. Và ngay sau đây tôi sẽ thao tác thử cho anh em xem cũng như nghe tiếng máy. Dạ vâng, thì đây là góc 45 độ, chúng ta cắt 90 thì vặn về 90. Đấy, chúng ta là kẹp bít tông này. Đấy. Rồi khởi động motor này. Đấy. Đấy, anh em thấy là dường như là thấy là hệ thống là nghe tiếng máy rất là êm luôn anh ạ. Nghe tiếng máy rất là êm. Đấy. Tất cả anh em và bạn có nhu cầu muốn biết thêm thông tin chi tiết hơn về sản phẩm, xin liên hệ với số điện thoại bên trên màn hình. Anh em và các bạn hãy ấn nút đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều video khác. Xin chân thành cảm ơn tất cả anh em.